đừng bao giờ xem thường một đốm lửa nhỏ. Một đốm lửa nhỏ cũng đủ để thiêu rụi cả một cánh rừng rộng lớn. Một lời nói thiếu từ tâm cũng đủ đẩy người ngã vào giông bão. Một lời nói vô tình cũng đủ để người phải co lại vì đau. Một đốm lửa nhỏ cũng đủ nhóm lên bếp lửa ấm qua hết mùa đông dài. Một sợi dây nhỏ cũng đủ giữ người không rơi xuống vực. Một lời hứa cũng đủ để người vượt qua bao nhiêu trắc trở để trở về. Người biết giữ lửa, chẳng ai đem cả bếp lửa cháy hừng hực để giữ lại. Chỉ nhặt một đốm lửa nhỏ, vùi sâu vào tro, cất qua những đêm đông. Thứ ta mang theo được qua những tháng ngày phiêu bạt chỉ là câu kinh thật sáng thật ấm, nằm gọn trong lòng bàn tay. Đốm lửa duy nhất có thể cầm được trong tay mà không sợ bị bỏng.